Không nên đem tâm não hại mà đối với họ, phải đem tâm đại bi mà nói với tất cả hữu tình. Không nên đem tâm não hại mà nói với họ, phải khởi tâm đại hỷ đối với tất cả hữu tình. Không nên khởi tâm đố kỵ đối với họ, phải đem tâm đại hỷ mà nói với tất cả hữu tình. Không nên đem tâm đố kỵ mà nói với họ, phải khởi tâm đại xả đối với tất cả hữu tình. Không nên khởi tâm thiên vị đối với họ, phải đem tâm đại xả mà nói với tất cả hữu tình. Không nên đem tâm thiên vị mà nói với họ, phải khởi tâm cung kính đối với tất cả hữu tình. Không nên khởi tâm kiêu ngạo đối với họ, phải đem tâm cung kính mà nói với tất cả hữu tình. Không nên đem tâm kiêu ngạo mà nói với họ, phải khởi tâm chân thật đối với tất cả hữu tình. Không nên khởi tâm dối nịnh đối với họ, phải đem tâm chân thật mà nói với tất cả hữu tình. Không nên đem tâm dối nịnh mà nói với họ, phải khởi tâm mềm mại đối với tất cả hữu tình. Không nên khởi tâm cứng cỏi đối với họ, phải đem tâm hiền hòa mà nói với tất cả hữu tình. Không nên đem tâm hung bạo mà nói với họ, phải khởi tâm lợi ích đối với tất cả hữu tình. Không nên khởi tâm không lợi ích đối với họ, phải đem tâm lợi ích mà nói với tất cả hữu tình. Không nên đem tâm không lợi ích mà nói với họ, phải khởi tâm an vui đối với tất cả hữu tình. Không nên khởi tâm an vui.